Ở cuối tập 3, sau khi Lâm Động đánh cho Đằng Lỗi một trận như tử thì bên trong Âm Khôi Tông một thân ảnh khổng lồ đã xuất hiện. Ngay lập tức, hắn ta đã liền từ trên không trung rơi xuống, làm nơi đây rung động. Nhất thời, huyết sắc cũng lan tràn quanh nơi đây. Lúc này, đứng đối diện với đối thủ, Lâm Động ánh mắt híp lại, cảm nhận được áp bách tới từ tên kia, anh ấy có chút khó thở. Còn gã Tào Chấn kia, khi vừa xuất hiện, thanh âm hắn đã vang lên quát: nhiều người như vậy mà không làm gì được một tên nhóc con, đúng là vô dụng. Đà chủ, không phải chúng ta vô dụng mà là tên Lâm Động này cũng có chút bản lĩnh. Người nói cái gì? Dứt lời, Tào Chấn liền hút lấy cơ thể Hoa Cốt lại. Sau đó, hắn ta liền nắm lấy cổ Tào Chấn và ném ra xa. Nhìn Lâm Động, thanh âm hắn ta đã liền vang lên quát: mặc kệ ngươi có lai lịch như thế nào, hôm nay ta sẽ lấy mạng ngươi. Chỉ e ngươi không có bản lĩnh đó. Đúng là nghe con không sợ hổ. Dứt lời, thân hình khổng lồ của Tào Chấn từ từ tiến sát người Lâm Động. Đối diện với hắn ta, Lâm Động có chút khó chịu. Sau vài lời qua lại, Tiểu Viêm cầm lên, dưới sự sắp xếp của Lâm Động, nó mau chóng lùi lại. Còn Tào Chấn, hắn ta cũng bắt đầu công kích. Lúc này, hắn ta bắt đầu tung quyền, liên tiếp những nắm đấm cực kỳ uy lực đã liền được Tào Chấn đánh về phía Lâm Động. Đón nhận công kích như vụ bão, Lâm Động có chút thua thiệt, anh ấy cảm nhận được nguyên lực tên kia cực kỳ mạnh mẽ, cứ như vậy thì không ổn. Sau một hồi chịu đựng không được, Lâm Động đã liền lùi lại, thân hình lập tức phóng thẳng lên trời cao, bàn tay bắt đầu ngưng tụ lực lượng. Chỉ trong giây lát, một cái kim đài trấn ma trường khổng lồ đã liền hiện ra, chỉ trong tích tắc, Lâm Động đã liền phóng thẳng xuống dưới. Đối diện với nó, Tào Chấn gầm lên một luồng huyết sắc tỏa ra, ngay lập tức, hắn ta liền phóng lên lấy thân hình đón đỡ. Trong khoảnh khắc va chạm, kim đài trấn ma trường bị vỡ nát, khói bụi tung bay mịt mù. Khi kinh khí từ từ tiêu tán, thân hình Tào Chấn đã ở sát Lâm Động. Sau đó, hắn ta đã liên tiếp tung quyền vào người Lâm Động. Bởi vậy, Lâm Động cũng nhanh chóng đáp trả, ma viêm biến trên người cũng thi triển. Lúc này đây, giữa không trung, hai bên quyền cước va chạm cực kỳ mãnh liệt. Mỗi lần đánh vào, kinh khí lại bắn ra tựa như tiếng kim loại va chạm. Trên bầu trời, hai đạo thân ảnh giống như tia chớp không ngừng cuốn lấy nhau, bạo phát ra từng đạo kình phong kinh người. Thế nhưng tới cuối cùng, dưới một quyền của Lâm Động, Tào Chấn vẫn bị đấm bay xuống dưới, khiến tên kia vô cùng tức giận. Còn Lâm Động, nhân cơ hội đó, một đòn cực kỳ mạnh mẽ cũng được anh ấy ngưng tụ lại. Ngay lập tức, một quả cầu liền đánh thẳng về phía Tào Chấn. Đối diện với nó, Tào Chấn gầm lên một vụ nổ năng lượng ầm ầm bạo phát, sóng năng lượng tỏa ra, Tào Chấn cứ thế lấy thân mình mạnh mẽ đón đỡ. Trong khoảnh khắc đó, lại một lần nữa xuất hiện một vụ nổ rung trời, thân hình Tào Chấn vẫn có thể đứng vững. Sau đó, thân hình vọt lên không trung, hắn ta liền ngưng tụ một quyền kinh khủng đập thẳng xuống đầu Lâm Động. Chỉ trong giây lát, Lâm Động đã bị đập thẳng xuống mặt đất, khiến huyết sắc lan tràn khắp nơi này. Tuy nhiên, từ trong khói bụi, hư ảnh Khôi Lỗi đã phóng ra. Ngay lập tức, nó liền lao tới đập mạnh vào người Tào Chấn, khiến tên kia bay đi, thân thể bị thương ngã gục xuống mặt đất. Thế vậy, Lâm Động cười nhẹ sau đó nói: Âm Khôi Tông chẳng qua cũng chỉ như vậy mà thôi, trận chiến hôm nay có chút sảng khoái, cáo từ. Dứt lời, Lâm Động liền lao tới người Đằng Lỗi, sau đó đập nhẹ khiến tên kia ngất đi. Chỉ trong tích tắc, mang theo thân thể tên kia lên lưng Tiểu Viêm, anh ấy liền tiến về phương xa và biến mất. Thế vậy, Tào Chấn tức giận, hắn ta liền đuổi theo nhưng không được. Còn Lâm Động, trên trời cao, anh ấy cùng Tiểu Điêu cười khoái chí. Lần này, bắt được Đằng Lỗi, hiển nhiên là đã thành công. Kiếm một vùng đất kín đáo, ba người liền chậm rãi đáp xuống. Sau đó, ném thân thể tên Đằng Lỗi kia xuống, Lâm Động đập nhẹ cho tên kia tỉnh lại. Thấy Lâm Động trước mắt, Đằng Lỗi sợ hãi vô cùng. Ngay lập tức, hắn ta liền xin tha mạng. Nghe vậy, Lâm Động liền bắt Đằng Lỗi khai ra sự tình Âm Khôi Tông. Và tất nhiên, Đằng Lỗi cũng không dám giấu gì, hắn ta liền nói toàn bộ bối cảnh trong Âm Khôi Tông cho Lâm Động biết. Thậm chí, ngay cả việc cha hắn đoạt được bảo vật và được giấu ở thành Âm Khôi cũng được Đằng Lỗi nói ra hết. Cuối cùng, sau khi tên kia nói ra việc này, Lâm Động còn đoạt lấy vũ kỹ cửu phẩm của hắn. Sau đó, anh ấy liền đập nhẹ, khiến tên kia một lần nữa ngất đi. Xong xuôi mọi việc, Lâm Động liền nhờ Tiểu Điêu và Tiểu Viêm hộ pháp cho mình, anh ấy cũng liền bước vào trạng thái nhập định. Chỉ trong thời gian ngắn, Lâm Động cũng thành công học được Tử Ảnh Cửu Phá, vũ kỹ cửu phẩm. Bởi vậy, khi anh ấy thành công, một luồng dư chấn đã lan ra. Chậm rãi đứng dậy, sau đó tiến về phía trước, trèo lên lưng Tiểu Viêm, Lâm Động liền nói với Tiểu Điêu, tiếp theo đây, anh ấy sẽ tới thành Âm Khôi. Và cứ thế, ba người tiến về phương xa, đến một tòa thành rộng lớn, thân hình Lâm Động cùng Tiểu Điêu cũng liền hiện ra. Lén đi vào bên trong, chớp mắt hai người chính là hình ảnh đám người đằng sát, dường như phía trước người hắn chính là Tổ Phù. Đến đây thì hết tập 4 phần 4 Vũ Động Càn Khôn. Xin chào và hẹn gặp lại!